Bí mật thế giới ngầm ba nuôi và con nuôi. Kỳ 1 săn con mồi. Em chấp nhận làm sugar baby của anh nhé. Quan hệ tốt đẹp, em sẽ có đủ những gì em muốn. Và chỉ cần làm anh hài lòng. Đó là lời đề nghị khi chúng tôi gặp mặt một sugar baby. Họ thỏa thuận với những cô gái trẻ đẹp làm con nuôi và chu cấp tiền bạc mỗi tháng. Họ có thể thuê cả nhà, xe tay ga. Bù lại thì các cô phải làm theo những thỏa thuận, nhất là vấn đề tình dục. Một thành viên nhóm kín về Sugar Daddy cho biết. Sugar Daddy tạm dịch là ba nuôi và Sugar Baby có nghĩa là con nuôi, là hiện tượng khá phổ biến ở nước ngoài. Ở Việt Nam gần đây thì đã biến tướng như là mại dâm trá hình và sạch sẽ ở trong các nhóm kín ở trên các mạng. Tìm con nuôi để quên nhân tình cũ. Để khám phá thế giới ngầm này thì phóng viên đã thâm nhập vào một group kín có đến 28.000 thành viên ở trên Facebook. Group này đang hoạt động bí mật và hàng loạt các bài post tuyển daddy và baby mỗi ngày. Sau nhiều ngày nằm vùng và quan sát, chúng tôi tạo một Facebook giả và đăng bài kèm theo những hình ảnh khá sexy lấy ở trên mạng. Chúng tôi tự chào hàng mình là sinh viên năm 3 ở thành phố Hồ Chí Minh, ngoại hình xinh đẹp, biết nghe lời và có thể gặp nhau 3 lần mỗi tuần và giữ bí mật tất cả mọi chuyện. Và chỉ chưa đầy 1 giờ đồng hồ thì post của tôi nhận được hàng trăm nghìn lượt tương tác và hơn 20 người nhắn tin xin làm Sugar Baby là ba nuôi. Và sau một ngày thả thính nhau ở trên mạng thì tôi đồng ý gặp ba nuôi Nguyễn Đức Vinh, đã đổi tên, 44 tuổi, tự xưng là giám đốc một công ty xây dựng ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh. Người này thì đã có vợ con đầy đủ. Mặc dù mới gặp tôi lần đầu ở quán cà phê trên đường Ung Văn Khiêm, quận Bình Thạnh, thì anh Vinh tự kể vợ anh ta rất hiền lành và đảm đang. Nhưng do hết cảm xúc gần gũi với vợ nên muốn tìm một cô gái trẻ tâm sự, và đặc biệt là để quên đi người tình 10 năm qua đã chia tay, vì cô đó đã bắt gã phải bỏ vợ để cưới cho mình. Anh này tâm sự rằng anh muốn tìm nhân tình kín đáo để tâm sự, nhưng em đừng để phát sinh tình cảm, vì anh chưa quên được cô ấy và cũng không thể cho em danh phận đàng hoàng. Vinh vào vấn đề ngay sau khi kể chuyện người yêu bóng đêm 10 năm cho tôi nghe. Nhưng nếu vợ anh em thì sao? Tôi hỏi lại. Ơi, vợ anh hiền lắm. Anh chỉ cần em biết nghe lời và đừng bắt anh phải bỏ vợ thì sẽ không thiệt thòi gì hết. Vinh cười tươi và khẳng định những cuộc đổi trác tình và tiền. Ông Vinh nói rằng mình không phải là người lăng nhăng và tìm gái gú lung tung hay là ăn bánh để trả tiền. Nhưng khi tôi đề cập đến chuyện trả tiền cho mỗi lần qua đêm ngoài tiền chu cấp hàng tháng thì gã này trả lời rằng chuyện cắt hệ tình dục sẽ có và khoe mình rất mạnh mẽ. Em cứ yên tâm, anh sẽ trả thêm tiền chuyện đó, không cần phải lo nghĩ hay lăn tăn gì, nhưng phải thành thật mọi chuyện với anh. Gã này tỏ vẻ nghi ngờ và nhìn tôi. Có lẽ gã đã nghi tôi là gái mại dâm đã lên đời. Và trong suốt buổi gặp mặt thì Vinh 5 lần 7 lượt kiểm tra tôi có phải là sinh viên thật hay không, vì sợ gặp phải gái ngành lừa đảo. Gã muốn quen một người trí thức có nghề nghiệp đàng hoàng hoặc là sinh viên để giúp đỡ khó khăn và định hướng phát triển sự nghiệp, và nếu thất nghiệp sẽ đưa mình vào công ty để làm việc, rồi kêu tôi chuyển chỗ trọ về gần công ty để có thể tiện chăm sóc và đưa đón đi học. Nếu em là sinh viên thì anh sẽ đưa em đi học vài lần để xem có đúng hay không, và khi xác định mọi thứ rằng em nói thật thì anh sẽ chu cấp cho em một tháng đủ 15 triệu đồng, và phát sinh cái gì thì cứ nói với anh. Vinh vừa nói vừa nhìn tôi với vẻ mặt dò xét. Nhưng mà anh lấy gì để đảm bảo cho em? Lỡ giữa chừng anh trốn luôn thì sao? Tôi hỏi lại Vinh. Anh sẽ dẫn em đến công ty của anh. Anh là người làm ăn rất uy tín và không hợp sẽ nói trước chứ không hề trốn. Tiền sẽ chuyển cho em ở từ đầu tháng. Em chấp nhận làm người tình âm thầm của anh, nhưng sau 1 tháng thì anh phải thuê chung cư cao cấp và mua cho em chiếc xe tay ga. Tôi đề nghị thẳng luôn vấn đề. Ôi giời, chưa ai dám nói thẳng với anh như vậy. Nhưng chuyện đó thì hết sức bình thường. Khi mình hợp nhau rồi thì em không cần đòi thì cũng sẽ có đủ hết cho em. Và để tạo lòng tin với tôi thì Minh vóc ví ra 4 tờ 500.000 đồng dúi vào tôi ép nhận. Gã nói dù tạm tin tôi, nhưng để chắc chắn có phải gái ngành hay không thì vài hôm nữa phải đi xét nghiệm HIV với gã. Và cuối buổi trò chuyện thì Vinh nói rằng chấm tôi và đồng ý làm ba nuôi, vì thế tôi là người rất thú vị, thật thà và giống với người tình mà vừa mới chia tay của gã. Và nếu mối quan hệ kéo dài tốt đẹp hơn thì em sẽ có đủ những gì em muốn, chỉ cần làm anh hài lòng.
Vinh chốt lại trước khi tạm biệt và ra về. Sẽ không để em phải thiệt thòi. Sau đó thì tôi tiếp tục hẹn gặp trực tiếp một người khác. Thì danh sách tin nhắn chờ làm bao nuôi của tôi lên đến tận là 50 người. Mặc đồ hết sức bình dân đến gặp tôi thì Trần Công Hải, người này đã đổi tên, 47 tuổi, ở quận Bình Thạnh. Nó nhìn bề ngoài hai lúa vậy chứ. Nếu quen anh ta sẽ cho tôi sống sung sướng. Và tự giới thiệu mình kinh doanh mỹ phẩm và là chủ một homestay ở thành phố Hồ Chí Minh. Hải nói mục đích ban đầu vào group kín tìm ba nuôi con nuôi nhằm quảng cáo cho thuê các phòng để các daddy mướn về cho Sugar Baby ở. Và trước khi gặp tôi thì Hải đã gặp hai con nuôi khác nhưng không thỏa thuận thành công về giá. Gã kể về một cô vừa gặp đã đòi đi khách sạn ngày nên chắc chắn là gánh hành. Cô còn lại thì đòi tới lận là 20 triệu đồng mỗi tháng nên gã không đồng ý, dù thừa khả năng có thể đáp ứng được. Cho con 15 triệu mỗi tháng nghe ba, tôi đề nghị luôn vấn đề. Ủa, sao đòi cao vậy con gái? Hải nhìn tôi với ánh mắt xoay tròn. Thì ban đêm ba ở với vợ, để con một mình buồn lắm nên phải bồi thường cho người ta chứ, tôi buông lời. Thì ba đáp ứng được, nhưng phải có quá trình gần gũi xem nó như thế nào, chứ đâu thể mới gặp mà đòi hỏi nhiều được. Từ từ đã con gái ơi. Gã nhìn tôi và mỉm cười. Và nói chuyện với tôi, Hải thừa nhận mình bị yếu sinh lý nên nhu cầu không có quá nhiều và chỉ thích vô khách sạn nằm chơi, nói chuyện. Vì mối quan hệ của mình rất rộng, không thể để người quen bắt gặp và chỉ có thể gặp ở ban ngày. Và có điều đặc biệt là con không được gọi điện hay nhắn tin trước, vì lỡ lúc đó hai đứa con gái ba đang chơi điện thoại, tụi nó mà thấy thì là chết. Tôi nhỏ rất tưởng tượng ba. Hải dặn dò tôi và kể thẳng rằng vợ gã biết tính chồng hay bày bướm và có lần bị vợ phát hiện ngoại tình và làm một trận rất lớn. Và Hải hứa sẽ không có cái này cái kia nữa. Nhưng đàn ông trên đời này chỉ có hai loại. Một là đàn ông ngoại tình và hai là người đàn ông ngoại tình và chưa bị phát hiện. Gã này cười cợt và khẳng định. Thế thì ba có bảo vệ con khi vợ ba biết chuyện hay không? Tôi hỏi gã. Con kỹ xíu là được, ba nuôi nhiều bé rồi nên kín đáo lắm, đừng có lo. Hải cười với tôi. Hải kể rằng mình đã bao nuôi vài Sugar Baby đi học và định hướng cho nghề nghiệp, thậm chí là tư vấn tìm bạn trai cho con. Gã này nói rằng cho phép tôi có người yêu trong thời gian làm baby của gã, và khi nào một trong hai không muốn tiếp tục làm cha con thì mối quan hệ này sẽ chấm dứt. Và trước khi về thì Hải cầm tay tôi và nói rằng anh không hứa nhiều, nhưng mỗi lần gặp anh thì sẽ không để cho em thiệt thòi. Và khi tôi không đồng ý, Hải kêu tôi suy nghĩ kỹ và sẽ chờ đợi câu trả lời của tôi. Và chỉ được quan hệ với mình ba nuôi. Có ba nuôi chỉ mới nhắn tin mấy câu đã đòi tôi gửi hình ảnh nhạy cảm để check xem hàng em thế nào, được quan hệ tình dục trước và có trả tiền, xem hợp không rồi mới tìm hiểu cho đỡ mất thời gian. Một ba nuôi khác thì khiêm nhã hơn, tự giới thiệu mình là khả năng đàn ông và trả giá xuống còn 10 triệu đồng một tháng, nhưng muốn tôi chỉ qua lại với mình gã, dù không có nhận tôi là người yêu. Một tin nhắn Sugar Daddy gửi cho tôi. Mà anh cũng trao đổi thẳng luôn. Anh khá kỹ trong việc XX nên cần một baby sạch sẽ một tí, tức là chỗ ấy không quá đèn, mới có hứng thú. Và nếu anh không ngại sâu thì anh check thử. Ok thì mình hẹn gặp nhau luôn, tránh việc mất thời gian đôi bên. Và lỡ hợp tác với nhau rồi, khi thấy XX cái không vừa ý lại mất công cancel. Anh làm việc rất nhanh gọn lẹ, thế nên nếu chị việc này sẽ khiến thấy em khó chịu thì coi như mình không có duyên làm Sugar và Daddy. Anh sợ nói chuyện ok hết rồi mà tới khi ấy lại không ok thì mất thời gian của cả hai đứa. Và nếu vấn đề ấy ok thì anh em mình nói chuyện tiếp cũng được, và khi nào cảm thấy ok thì mình gặp nhau. Tôi mới trả lời rằng tại em muốn nói chuyện trước xem có hợp không thì mới tính đến chuyện đó, chứ chưa gì mà đã xách trước thì quá ngại. Hắn ta mới trả lời rằng anh đâu bảo cần xách trước đâu, chỉ cần là anh check trước thôi, rồi mình nói chuyện cà phê với nhau em ạ. Rồi tôi hỏi tiếp rằng mà sao anh có gia đình rồi lại muốn tìm Sugar Baby à? Tên này mới trả lời rằng chuyện đó thì đàn ông 90% là như vậy, nhưng miễn là giữ được hạnh phúc gia đình là được và không ảnh hưởng đến đôi bên. Em không đồng ý với người có gia đình hay sao? Tôi hỏi tiếp là anh bao nhiêu tuổi rồi ạ? Hắn ta mới trả lời 46 tuổi. Em có thể bữa sau sắp xếp cà phê nói chuyện thêm được không? Mình cà phê nói chuyện trước nha anh. Đúng rồi em.
Anh thì đợi khi nào muốn rõ ràng và chắc chắn, chứ không thể hứa bệnh được đâu em.